Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Sống ở Phú Yên. Hôm nay chúng ta cùng khám phá một món ăn đậm đà hương vị truyền thống với nguyên liệu truyền thống, hương vị quê hương của Việt Nam, đó là món vịt nấu dưa chua. Mời các bạn cùng với mình làm món vịt nấu dưa chua, một bữa ăn gia đình ngon miệng cho những ngày thời tiết se lạnh vào mùa thu. Nguyên liệu để làm món vịt nấu dưa chua rất đơn giản các bạn ạ. Gồm có vịt, dưa chua, hành tím, gừng, ớt, tỏi. Khi thời tiết se lạnh, các bạn muốn thưởng thức một món ăn vừa ấm áp lại vừa gần gũi với hương vị truyền thống thì đây, vịt nấu dưa chua là một trong những món ăn đơn giản, dễ làm và vô cùng thơm ngon các bạn ạ. Vịt sau khi rửa sạch, chúng ta cắt thành từng miếng. Dưa chua cũng như vậy, cắt nhỏ. Hành, gừng, tỏi thái nhỏ. Mình cho một chút dầu vào trong chảo hoặc nồi để đảo gia vị. Ta phi thơm hành, tỏi, gừng lên các bạn ạ. Dưa chua này trong video của mình đã hướng dẫn cách để làm dưa chua ngon nhất rồi. Các bạn có thể tham khảo video đó của mình. Với vịt cũng vậy, mình cũng có những clip hướng dẫn các bạn làm sao để vịt không có mùi tanh hôi khi mà chúng ta ăn, và cách chế biến vịt để làm sao không có mùi tanh hôi mình cũng đã up lên rồi các bạn ạ. Mùi thơm của gừng, tỏi và hành bốc lên một cái mùi thơm rất là ấm áp, thơm nồng các bạn ạ. Hành, tỏi và gừng đã phi thơm, chúng ta cho vịt vào đảo đều các bạn ạ. Làm món vịt nấu dưa chua, các bạn lựa những con vịt không già quá các bạn ạ. Một mùi thơm vô cùng hấp dẫn. Các bạn đang xem cùng với mình làm món vịt nấu dưa chua các bạn ạ. Mình hy vọng video này sẽ làm các bạn hài lòng với món vịt nấu dưa chua. Cho một chút gia vị muối hầm, một chút bột ngọt hay còn gọi là mì chính. Ta đảo đều. Mình tin chắc rằng với món vịt nấu dưa chua thì đối với những người sành ăn nhất, khó ăn nhất, khó tính về ẩm thực nhất cũng sẽ phải động đũa với món này các bạn ạ. Một món ăn mà không chỉ là ngon về nguyên liệu mà còn mùi thơm vô cùng là quyến rũ. Nó rất là thơm và ngon. Sau khi mình xào vịt săn thì ta cho một chút nước vào
để ta đun tiếp để cho vịt được ngấm đều gia vị các bạn ạ. Mình sẽ và thường xuyên ra những clip về món ăn và ẩm thực của Phú Yên cũng như của Việt Nam, và một số món mà hấp dẫn không chỉ ở Việt Nam các bạn ạ. Rất là mong các bạn đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video nào về ẩm thực cũng như là về văn hóa du lịch của Phú Yên và của Việt Nam. Chúng ta đun làm sao để khi vịt nó gần chín thì ta cho dưa vào. Các bạn thấy không? Mình không thể nào làm kéo dài thời gian ra để cho cái món ăn này nó dài ra, bởi vì nó quá nhanh. Một món ăn làm quá nhanh mà quá ngon các bạn ạ. Sau khi đun vịt đã gần chín, mình cho dưa vào các bạn. Món vịt nấu dưa chua này đòi hỏi yêu cầu là món dưa ấy, là phải chua, giòn, thơm, không thâm đen các bạn ạ. Nếu các bạn mua dưa mà thâm đen thì ăn nó sẽ không ra một món ăn gì cả. Dưa chua, vàng, thơm. Nếu như các bạn làm dưa theo cách của mình hướng dẫn thì các bạn có thể cho cả nước dưa chua đó vào để nấu cùng với vịt, cũng sẽ rất là ngon. Nếu như các bạn ở miền Trung, đặc biệt là ở Phú Yên, thì người dân muối dưa rất là mặn các bạn ạ. Mình nghĩ rằng nếu dưa mặn để mà nấu với món vịt này sẽ không được hoàn hảo đâu. Cho nên mình xin nhắc lại, để làm được món vịt nấu dưa chua, yêu cầu bắt buộc là dưa được muối chua thì món ăn mới trở nên hấp dẫn được các bạn ạ. Trong trường hợp mà khi các bạn nếm chưa đủ độ chua thì các bạn có thể cho một chút giấm, một chút chanh, hoặc ngoài miền Bắc thì các bạn có thể cho 1-2 trái sấu. Bởi vì yêu cầu của món ăn là vịt nấu dưa chua, cho nên khi ta nếm là nó có vị chua nhẹ, chứ không phải là chúng ta nấu canh chua để cho nó chua mà nó át hết tất cả cái mùi của dưa, của thịt, của vịt, của nước dùng đâu các bạn nhé. Bên cạnh đó, để ta nêm nếm rau gia vị thì nó tùy thuộc vào khu vực của các bạn. Ví dụ các bạn có thể cho ngò gai, hay gọi là mùi tàu, hành, hoặc thì là, nói chung là nó theo cái sở thích khẩu vị của các bạn để mà nêm nếm cái rau gia vị vào trong cái món này. Nhưng cơ bản của nó là hành và rau mùi tàu các bạn. Sau khi vịt cũng đã gần chín và dưa cũng đã ngấm gia vị, ta cho một chút ớt và một chút nước làm sao đủ ăn các bạn ạ. Không cho nhiều quá, các bạn tùy thích. Các bạn không cho nước và để như thế này cũng được.
Món ăn của mình đã hoàn thiện rồi các bạn ạ. Vịt đã chín mềm, dưa cũng đã chín, một mùi vị hoàn hảo. Mình đứng cách xa hơn 10 mét mà vẫn ngửi thấy mùi hương thơm, hương vị đặc trưng của món vịt nấu dưa chua các bạn ạ. Các bạn có thể tưởng tượng được không? Nếu như chúng ta nấu món này vào thời tiết se lạnh và những cơn mưa phùn mùa thu, với thời tiết se lạnh ở miền Bắc cũng như miền Trung. Miền Trung Phú Yên cũng đang vào mùa mưa, cũng mùa thu se lạnh các bạn ạ. Với những cơn mưa cả ngày thì việc chúng ta nấu món vịt om dưa chua này thì thực sự là ngon. Nó ngon quá cho nên là mình nói nó cũng không được liền mạch. Rồi bây giờ mình cho gia vị hành vào các bạn ạ. Thường là phong cách nấu ăn của nhà mình là nó cơ bản, là đơn giản, gọn nhẹ, dễ làm, nhanh, ngon, chuẩn vị. Như vậy thôi các bạn ạ. Rồi để mình cho ra tô các bạn nhé. Một món ăn vô cùng bổ dưỡng, hương vị đồng quê. Với món ăn này mình mong rằng cô bác anh chị xa quê, xa Phú Yên cũng có thể có một chút hương vị được ẩm thực của quê nhà qua cái video này các bạn ạ. Và đặc biệt hơn nữa các bạn người nước ngoài đang sinh sống và học tập làm việc ở Việt Nam thì đây cũng là một món ăn truyền thống của Việt Nam với những nguyên liệu vô cùng gần gũi, dễ kiếm, dễ làm. Các bạn cũng có thể nấu cho mình và gia đình những món ăn đơn giản theo phong cách nhà làm như video mình đang chia sẻ. Mình chúc các bạn có thể nấu được những bữa ăn ngon theo cái hương vị truyền thống của người Việt Nam khi các bạn ở Việt Nam các bạn nhé.